cô chú, bác anh chị em đang xem trên kênh Cậu Hai Vĩnh Long nha. Thì hôm nay anh em có thất nghiệp nha cả nhà. Anh em đang mới đi ở đợi về xong rồi, hôm nay trời mưa quá, ông chủ ông cho nghỉ sớm nên hai anh em định ra vườn giăng lưới để bắt cá nha. Thì để mình review cho cả nhà cùng xem cảnh hai anh em mình nay ra vườn giăng lưới để bắt cá nha. Xin mời cả nhà cùng xem nha. Rồi. Đó, cá nhiều lắm á. Mình sẽ lội xuống mương mình giăng nha cả nhà. Quá cá rồi. Quá trời ơi, cá hục, quá trời cá hục. Dân ấy á, dân xéo á, dân mé bên đây đi, cầm cây mé đây nè. Đừng ngay giữa không có. Thất nghiệp đi giăng lưới rồi kiếm cá rồi chiên xù hoặc kho mắm gì đó, hồi kiếm bạn mới bông câu mát nha, chiều kho mắm đồ. Vô vườn này anh em vô vườn cam giăng lưới luôn nha cả nhà. Đây là anh Mập. Trời ơi, người ta chân đâu mà lấy. Chết rồi. Trời ơi, mày đi cá nhảy lên bờ luôn á Phú. Ghê cá trời. Dính sao rồi kìa. Ôi ôi. Dính nùi luôn nội. Ơi dùng thôi đừng có thắng. Đâu có dùng á nó mới mới nhại. Mày thẳng quá nó đâu có nhại. Nối tiếp luôn thì nói tiếp luôn qua đó đi, qua mua bên đó đi. Trời ơi, cầm máy quay ấn quá, gùng quá gùng. Mấy cây bỏ nặng hết trơn rồi, hồi lấy nha. Hồi qua mua bên kia mình nói. Cầm hai tay được mà lỡ mương rồi, ôi sao tay dám qua. Để hồi lỡ bỏ cho. Được. Để hồi lỡ bỏ cho. Dùng đi, đâm quá trời đâm luôn rồi kìa, phật luôn, nổi chìm phao luôn. Trời mưa lạnh quá Mập. Lạnh không? Dạ. Trời ơi. Qua đây bỏ cho Mập. Quá. Ổn quá mày. Qua đây. Được không nội? Trời ơi điện thoại ui da. Qua cầu khỉ luôn bà con. Trời ơi. bước qua đi. Đồ. Quá trời cá luôn rồi. Hôm qua mày có đi giăng không Phú? Ở đợi luôn hả?
Trời ơi, cá cái khu này dữ lắm à nghe. Trong về cỏ đó nó lội tới đâu cá nó chạy ra tới đó ông nội ơi. Một mớ kho mắm, một mớ muối xả chiên giòn. Còn một mớ nấu canh chua luôn nha. Ôi trời, không có bước qua đó đâu. Đi ngang quá. Vô vườn cam luôn nè các bạn. Trái quá trái luôn. Này là cam này cam 5 năm rồi nha. Cam 5 năm mà còn trái vậy nè các bạn. Quá trời tốt. Này tưới phân xịt thuốc rồi thứ dữ không đó. Cam này chín luôn rồi nè. Ngọt dữ lắm. Quá trời ộp luôn mà cô. Rồi vớt cái bọc đựng cá luôn rồi. Ngồi lấy xô đựng cá mới được. Lưới này dính cá chê cá lóc được không ta? Vô dính hết trời. Sáng giờ đi làm mướn các bạn mà làm được có một buổi không đủ ăn, không đủ sống. Bây giờ đi giăng lưới kiếm đại một buổi nặng bán kiếm tiền mua gạo, nặng sống cho đủ bữa ngày nay mới được. Mớ thì để ăn, còn mớ để đem đi bán mới được. Gối mày làm từ từ để hư luôn à. Cây đâu thải không lại? Cây mới đem qua đó. Mình dân đỡ ở đây vài bữa đi rồi mai mốt khoảng cỡ nửa tháng nữa là mình đi lên Đồng Tháp mình dân. Dùng đại đi, dùng nó mới ngon. Dùng rồi, đưa tay nữa. Ồ, chìm phao luôn. Bên kia kìa. Cái gì? Chơi dính rồi, giật phao nãy giờ cực cái đó. Quá trời luôn thôi. Ăn xong rồi mình quay lại mình thăm. Cái này là vườn cam cá tự nhiên à, cá đồng à.
chứ không phải là cá nuôi nha bà con. Gì vậy? Trời ơi, Ngoan rộng nữa. ớn quá vậy, chưa lấy cây không? Ừ. Thôi để ngồi tôi lên tôi thảy qua thôi. Qua đi. Coi chừng cọng dây dưới cọng dây té mương giờ. Trời ơi, cái giờ tao dạy lắm mày, tao bước qua cái tới mương à. Không có ấy đâu. Đó, xéo qua đó cãi đi, xéo qua gốc cam bên kia luôn, thả đại đi, nó dính hết trơn à. Ừ, mày để vậy chứ nó ngon lắm, mày thả lại tự nhiên vậy nó ngon. Trời, dùng đi Phúc ơi, đừng có thẳng không có ngon nha, dính nó kìa, dính này nè, dính nó nè bà con. Trời ơi, dân ở trước dính làm sao nó giật bực là chìm phao luôn rồi nè. Trời ơi, cái nè, miết luôn, thấy không? Ồ, cá dữ vậy trời. Dùng em ơi, thả ra đi chứ ngon. Mày sợ không ngon nữa mày lại mày lấy cái cây trúc nè, mày sợ thả dùng đi, mày căng qua nó cái nữa. Dính đây nè. Ôi ôi, cam trái ông nội ơi, quá xa luôn. Cam này xuất khẩu ở Bình Điền nha bà con. Quá trời cam. Dính rồi thấy không? Dính rồi đó. Ghê gớm không? Mẹ nó đi. Lại đi. Loại mệt không Phú? Mệt. Kệ gì cuộc sống mưu sinh này cũng gán anh ơi. Chứ cũng mệt thấy bà đi chứ. Dính cá là ham rồi, đâu còn thấy mệt mỏi gì nữa đâu Phú. Mày lội mày giăng lưới gì mày thấy mệt, sao tao đi trên bờ tao không thấy mệt như vậy? Đúng rồi. Coi nè bà con, cam trái hết biết trái rồi. Cam này công khoảng cỡ 12 tấn à. Wow, trời trái. Quá tay rồi mọc ơi. Wow. Trúng mánh nữa, hai anh em trúng mánh nữa à. Quá, bữa nay lạc vô vườn cam. Cái này kêu bằng rừng cam luôn chứ vườn cam gì ta. Quá xa cà tomat. Ủa sao này cái mương, một mương đục một mương trong là sao ta? Mình mới lội rồi nó đục chứ sao?
Mương hổng lội thì nó trong phải không? Mương lội rồi nó đục phải không? Ngộ với ta. Đừng cầm giữa sát mé mới ngon. Bữa nay dân kiếm bạn mới có sạch rồi bà con ơi. Bởi vì có khách hàng người ta đặt mình cá sặc á, mình đi kiếm cá sặc thôi. Còn khách hàng ta đặt cá lóc cá chê thì mình kiếm lưới dân cá lóc cá chê. Bởi vì cuộc sống mưu sinh khổ quá bà con ơi. Khổ thiệt chứ. Đó sanh nhầm ngày gì mình khổ quá. Đi đụng cá không Phú? Tôi thấy gì cá nha, mày đi tới đâu cá nó nhảy tới đó ghê rồi. Có chị không vậy? Dạo gì thấy làm như thấy vắng quá. Nãy lại đắng sách cây lại luôn. Xịt cây nữa. Dân lưới kiểu kia kìa. Dân lưới mà cái kiểu của anh ba Trà Cú á. Trời ơi, không ướt quần ướt áo, không ướt đồ đạc chứ á. Còn dân lưới kiểu này nó ướt đồ. Dùng đi con 295 ơi. Nó mới nhại. Thẳng quá, không im. Wow, phao nhịp luôn. Cái này khoảng cỡ dân này khoảng cỡ 15 phút sau trở lại mình thăm các bạn. Cho nó im nước lại là thấy lưới mình sáng là cái cá ngộ lắm. Nó thấy lưới mà sáng nó đâm vô lưới à. Ngộ thiệt, cá này nó ngộ thiệt chứ. Thôi tới đó cậu Hai Vĩnh Long ơi, qua văn bên một tay bên kia đi cậu Hai Vĩnh Long ơi. Rồi.
Quá đẳng giật quá, giật phao quá trời rồi. Quá trời cậu Hai Vĩnh Long ơi. Bữa nay dân đủ cho bà con thôi nha, đừng có dân nhiều quá nha. Đủ số dặn là rồi. Quá giật phao, quá trời giật phao luôn. Nè giật phao bà con. Dân mới dân ẩn trước cái ẩn sau nó giật phao rồi nè. Nhịp là thấy chứ bà con. Nó. Dính rồi nè. Thì đó nè, đâu dở thử coi. Dở thử coi. Chút nó ngon hơn. Ôi ôi. Nó ơi rồi. Ô đó bà con thấy chưa? Thôi để xuống để xuống để cho nó hồi đi. Mê quá mê tơi. Ô đây. Quá mê luôn. Thôi đi lên đi khoảng 10 phút nó trở lại. Này đuôi đỏ dữ lắm đó. Rồi 10 phút nữa mình sẽ quay lại mình thăm nghe cả nhà. Rồi như vậy là đã được 10 phút rồi đấy cả nhà. Bắt đầu anh em đi thăm lưới nghe cả nhà. Xin mời cả nhà cùng xem nha. Ồ quá trời cá luôn rồi cả nhà ơi, dính trời ơi, thôi. Này anh em trúng mánh nữa rồi. Quá trời cá luôn. Này mình dăng ở mấy cái mương cam đó nghe cả nhà. Mấy mương cam người ta trồng cam, người ta đào mương để người ta tưới đó, mình dăng trong mấy mương cam. Cá quá trời cá luôn cả nhà ơi. Này là cá đồng chánh tông luôn đó nghe cả nhà. Dính quá trời dính luôn. Dính gỡ đi không được luôn. Ok trời ơi nó dính quá trời dính luôn cả nhà ơi, gối lưới luôn. Dính trắng giả hết trơn luôn cả nhà ơi, quá trời cá luôn. Cá sặc, cá gầm, cá phi, cá gì cũng dính hết trơn nghe cả nhà. Quá trời dính luôn rồi, quá trời cá luôn.
Ở quê thì anh em mà rảnh rỗi là hay rủ nhau đi bắt cá lắm nghe cả nhà. Tại ở quê mình cá cũng còn nhiều, nên anh em rủ nhau đi bắt về để ăn. Dính trắng giả lưới hết trơn cả nhà ơi. Dính quá trời dính luôn. Cá này thì cá tự nhiên nha cả nhà. Mình về mình có thể mình nấu canh chua cũng được, mình kho cũng được, mình chiên cũng được, rất là ngon nha cả nhà. Cá đồng tự nhiên luôn. Đó, dính quá trời dính luôn cả nhà, dính gối lưới luôn. Gỡ tay này chắc tối tối luôn quá cả nhà, quá tay cá luôn rồi. Gỡ không đi được luôn mà nó dính cục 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 luôn, quá tay luôn. Giờ trời cũng đang chuyển mưa đó luôn nghe cả nhà, trời đang chuyển mưa luôn. Quá trời luôn, gỡ đi không được luôn á cả nhà ơi. Hai anh em nay trúng bánh nữa rồi cả nhà ơi, quá tay cá luôn rồi, dính cua luôn nữa cả nhà. Đây, đó, dính cua luôn.
Quá trời cá. Cua này mình gỡ khéo nha cả nhà, không khéo với gách lưới mình á, cua này dễ kẹp gách lưới mình lắm. Dính con cua luôn. Bắt luôn, cua đồng ngon. Rồi nãy giờ đứng chỗ không có đi được luôn cả nhà, quá trời cá. Nè, đó, nó dính vậy nè. Được như đây rồi nè cả nhà, cũng khá khá rồi đó. Vườn cam này ở đây trái cũng bự nghe cả nhà, người ta cũng chuẩn bị thu hoạch rồi đó. Trái cũng bóng ở sắp chín hết rồi. Giờ này trời cũng sụp chiều rồi nghe cả nhà. Ở quê mình mà trời mưa xuống một cái, con ở nương con nhớ bầu nó kêu nghe buồn thảm lắm cả nhà ơi. Đó, kêu cả nhà nghe không? Kêu nghe thảm dữ lắm. Anh em tranh thủ cuốn lưới sớm để tối về mần cá cực lắm nghe cả nhà. Đang còn nó dính nữa nè cả nhà ơi.
Dính đa số cá sặc với cá rô với cá gầm là nhiều nha cả nhà. Dính được con cá phi bự luôn cả nhà, phi quá bự luôn. Dính cá phi bự quá, mình sẽ đem lên bờ mình gỡ cả nhà, để gỡ với bỏ vô thao cái nhảy ra ngoài, nên mình đem lên bờ mình gỡ cho nó chắc ăn. Dính quấn cái muốn gối lưới luôn cả nhà, quá trời cá phi quằn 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 cái gối lưới luôn. Gói một cục luôn. Rồi xong một tay bên trong đầu mình đi qua mương kế bên để mình thăm tiếp nữa nha cả nhà. Đây, cũng khá khá rồi đây. Đủ sống qua ngày đó cả nhà. Rồi, nó dính nữa rồi cả nhà ơi. Dính quá trời dính luôn. Quá trời cá. Đa số cá sặc nhiều nha cả nhà. Dính gối lưới luôn cả nhà ơi. Gối lưới cục cục luôn rồi. Nó dính nữa nè.
Lưới này khi mình văng xong mình cũng cuốn cho nó kỹ nha cả nhà, không thôi nó rối nha, nó dễ rối lắm. Lưới này nó mành, nó dễ rối lắm, mình không kỹ là nó sẽ rối. Nên khi mình văng xong mình cuốn lại mình phải cuốn cho kỹ. Rồi nó dính nữa rồi cả nhà ơi. Rồi dính rồi cả nhà coi nè, dính nữa rồi cả nhà ơi, quá tay luôn rồi. Đó, dính trắng giả hết trơn luôn cả nhà ơi, quá trời cá luôn. Rồi, dính cục cục luôn. Rồi anh em bữa nay không có đói luôn đó cả nhà. Rồi như vậy là xong tay nữa nghe cả nhà. Mình sẽ qua mưa kế tiếp mình sẽ thăm thiếp nữa. Ở đây sớm trời mưa mới xong mới tạnh luôn nghe cả nhà. Mưa cũng lớn mới mưa xong tạnh. Rồi nó dính cá nó giật giục dây lưới luôn cả nhà ơi. Vậy giật giục dây lưới luôn.
Mình đã thăm xong một tay nữa nghe cả nhà. Rồi mình sẽ thăm tiếp tay nữa. Trời mới mưa xong còn động dũng trên clip cam luôn á cả nhà. Còn động dũng luôn. Vĩnh ca quá tài luôn cả nhà. Dính trắng dạ hết trơn. Quá tài dính luôn rồi cả nhà ơi. Rồi mình sẽ qua mương kế tiếp để mình thăm tiếp nghe cả nhà. Mình còn một mương nữa mới xong nha. Rồi, quá tay dính rồi cả nhà ơi. Cái tay bên đây nó dính quá trời quá đất luôn. Đấy, dính cục cục luôn rồi. Quá tay cá rồi cả nhà ơi.
dính còn dưới lưới nữa nè. Thôi nó chín trắng lưới luôn cả nhà ơi, quá tay cá ơi. Rồi nó dính rồi kìa cả nhà, quá trời luôn. Quá trời quá đất cá luôn. Dính gối lưới luôn. Trời ơi, gà trắng hết trơn cả nhà ơi. Ôi, dính quá trời luôn cả nhà ơi. Này nữa nè.
Rồi như vậy là tay lưới này, tay lưới cuối cùng rồi nghe cả nhà. Hành trình anh em giăng lưới kiếm cá ăn đã xong rồi nghe cả nhà. Rồi qua đây thành quả của anh em đây. Như vậy là video của mình đến đây đã kết thúc rồi nhé. Nếu cả nhà cảm thấy yêu thích kênh của mình thì cho mình xin một lượt và bấm cho mình một nút đăng ký kênh nhé. Xin chào cả nhà và hẹn cả nhà lại video lần sau.